Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một món ăn sáng rất là đơn giản, nhanh gọn lẹ luôn. Đó là món cơm chiên với trứng. Đây là phần cơm nguội mà hôm qua mình nấu còn dư lại á. Khoảng chừng 2 chén cơm ha, đủ cho 2 người ăn. Bây giờ mình sẽ múc cơm ra cái dĩa và sau đó cho trứng vào trộn. Với 2 cái chén cơm này á, thì mình sẽ dùng 3 cái trứng gà. Mình sẽ cho lòng đỏ trộn với cơm trước, còn phần lòng trắng á, thì mình giữ lại, lát nữa mình sẽ trộn sau ha. Bây giờ dầm ra. Wow. Màu cam đẹp quá. Chắc cái này dùng bao tay mới được các bạn ơi. Để dùng bao tay cho nó đều ha. Cơm này tốt nhất thì nên là cơm nguội để qua đêm á các bạn. Chiên nó sẽ nhìn nó khô ráo, nó sẽ ngon hơn. Còn không á thì để trong tủ lạnh vài tiếng. Chứ đừng có mới nấu xong mà đem đi chiên liền á, nó sẽ gión cục lại. Lục hết cái tủ lạnh á thì được bao nhiêu thứ nè các bạn. Thì có là ớt đỏ, ớt này không có cay hết các bạn, ớt vàng, hành tím, cà rốt, một trái dưa leo, hành lá và 2 cây xúc xích thượng hạng. Bây giờ mình sẽ cắt hạt lựu ra hết luôn ha. Bây giờ là xong. Gác kiếm. Chiên cơm á, thì mình sẽ sử dụng lửa lớn nha các bạn. Đợi chảo nóng lên á, thì mình sẽ cho dầu ăn vào. Cho thêm một chút xíu màu dầu điều nữa cho nó lên cái màu cam thật là đẹp luôn ha. Sau đó mình cho hành tím băm vô. Khi mà hành vàng thơm rồi á thì mình sẽ cho cơm vào. Mình ban ra cho hộp cơm nó tơi ha. Ép xuống như thế này nè các bạn, là nó sẽ tơi đây nè. Cơm quá trời thơm luôn. Thơm mùi trứng rồi thơm mùi hành phi nữa. Bây giờ á, mình sẽ cho cái phần lòng cán trứng này vô nè các bạn. Đó. Rồi. Tiếp tục trộn đều tay cho nó khô ráo lại. Các bạn nhớ để lửa cho nó cao một xíu ha. Khi mà hạt cơm nó tơi như thế này á các bạn là được rồi đó. Mình sẽ trút ra và cho rau củ vào. Trút ra cái dĩa hồi nãy luôn. Tận dụng. Cho dầu ăn vào một xíu. Miếng nữa đi. Rồi. Mình sẽ cho cà rốt vô trước. Tại vì cà rốt nó lâu chín nhất đó các bạn. Mấy cái kia từ từ vô sau ha. Ok men rồi đó. Bây giờ mình sẽ cho hết tất cả các thứ còn lại vô. Nhìn màu sắc quá trời đẹp luôn các bạn ha. Xanh, đỏ, tím, vàng. Không có tím. Xanh có nè, đỏ, vàng, cam. Thiếu mỗi tím ha. Tím mà bỏ vô cái gì vô ta?
không lẽ bỏ cà tím. Mình xào khoảng 2 phút thôi, mình sẽ cho cơm vào ha các bạn. Nhìn hấp dẫn ghê không? Cho cơm vô rồi á, mình sẽ bắt đầu nêm nếm nha. Mình sẽ cho vào trong đây là nửa muỗng đường ha các bạn, một chút xíu tiêu xay, rồi 1 muỗng nước tương ha. Wow. Cuối cùng á là 1 muỗng dầu hào. Mùi quá xá thơm luôn các bạn ơi. Rắc hành lá lên, trộn đều lần cuối nữa. 30 giây thôi, tắt bếp ha các bạn. Trời ơi, bốc khói nghi ngút luôn, thơm quá trời thơm. Không biết các bạn có thấy thèm không nữa. Bữa sáng của mình xong rồi nè các bạn. Quá nhanh, quá nguy hiểm luôn. Hạt cơm thì vàng tơi óng ánh, rau củ thì màu sắc lấp lánh luôn. Hôm nay video mình xin quay tới đây thôi ha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn là sẽ thành công với món cơm chiên này ha. Bye bye.